Em xa cách nơi đây bao năm rồi cô nhỉ, sao vẫn thấy thân quen khi về lại mái trường. Cô ơi nhớ em không, người học trò năm ấy, những lời dạy khi xưa theo em tận hôm nay. Nhớ qua tiếng của thầy, nhớ những ngày đến lớp, tất cả những kỷ niệm dường như mới hôm qua, vẫn chẳng đã phủ mờ mái tóc bàn phơ ấy. Bỗng thấy có nỗi buồn nhẹ những cánh phượng hồng.